máy bay bay vào khu vực thời tiết nhiễu động. Đây là chuyến bay không hút thuốc. Tất cả các khu vực đều có gắn thiết bị báo khói, bao gồm cả trong phòng vệ sinh. Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign has been turned off. For your safety, please keep your seatbelt fastened as you may experience turbulence. This is a non-smoking flight. Smoke detectors are installed in every part of the aircraft, including lavatories. Thưa quý khách, Vietjet triển khai chương trình khuyến mãi sinh nhật trên mây, ngất ngây quà tặng Vietjet thôi. Giảm ngay 30% hóa đơn mua hàng các dịch vụ trên tàu bay và tặng mốc quà gấu bông cho hành khách có ngày sinh trùng ngày bay hôm nay. Quý khách vui lòng chuẩn bị giấy tờ tùy thân để tiếp viên đối chiếu thông tin và áp dụng quà tặng. Ngoài ra, quý khách mua một bộ đồ tiếp viên trẻ em sẽ được tặng ngay một nón đi biển bé gái. Quý khách vui lòng tham khảo thực đơn hoặc liên hệ tiếp viên để biết thêm thông tin chi tiết. Sau đây, chúng tôi sẽ phục vụ các mặt hàng trên chuyến bay như món ăn, thức uống và quà lưu niệm. Quý khách vui lòng tham khảo thực đơn được đặt trong túi ghế phía trước. Nếu có nhu cầu, quý khách vui lòng bấm nút gọi tiếp viên để được phục vụ. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, Vietjet has launched a promotion program, Birthday on the Sky, Less Vietjet. Accordingly, Vietjet offers a 30% discount on SkyShop's products and a teddy bear keychain for passengers with birthday today. Please kindly present your personal ID to our cabin crew to avail of this promotion. We will begin the in-flight sales of food, beverages, and merchandise shortly. In addition, if you purchase a kit set, you will receive a beach hat. Please refer to the menu located in the seat pocket in front of you before making your selection. If you would like to make any purchase, please do not hesitate to contact any of our cabin crew. Thank you.